Hello quý vị và các bạn. Hôm nay nhà mình đang ở SeaWorld. Mùa lễ ở đây rất là đông. Mùa này là mùa Noel cho nên là học sinh được nghỉ học, mình cũng tranh thủ dẫn con mình đi chơi. Với lại cái vé của mình là cuối năm nay là nó hết hạn rồi, cho nên mình tranh thủ mình đi lần cuối cùng. Sang năm có thể mình sẽ mua vé ở cái park, cái theme khác, chứ không có mua ở SeaWorld này nữa. Đây là cái show của cái con dolphin, con cá heo. Mình coi nhiều lần rồi nhưng mà vẫn thấy thích, vẫn thấy dễ thương. Mỗi lần xuống đây thì vô đây coi nó diễn qua một cái xong rồi đi coi cái show khác. Lúc này nó đang té nước nè, khán giả la quá chừng luôn. Con mình nó thích ngồi ở dưới cho ướt lắm, nhưng mà mình thì sợ ướt, lần sau chắc mình đem cái áo mưa nếu mà sang năm có đi nữa. Mỗi lần nó diễn xong thì nó vô nó được cho ăn, và sau đó nó ra nó diễn tiếp. Hôm nay là một ngày không có nắng, rất là lạnh. Ở đây gần biển cho nên nó lạnh lắm. Đó. Rồi cái show của mình tới đây là kết thúc. Mình sẽ đi qua mình coi cái show khác, và đi ra coi cái con tuần lộc, đi coi mấy cái team Noel đó để mình chụp hình. Ở đây họ làm Noel cũng rất là xinh. Xin mời mọi người đi một vòng SeaWorld nha. Please use the stairs and aisleways as you exit. Once again, please only use the stairs and aisleways to exit. Thank you. Oh my goodness. Trèo lên mà mẹ đâu có biết anh nó đẩy mình đi đâu. Này quá trời luôn, ô là la, la. Đâu chứ? Đây, tiếp theo mình sẽ qua đây mình coi cái con hải cẩu này nó biểu diễn. Người ta chọc nó giống như đóng phim vậy, đóng một bộ phim rất là dễ thương. Mình nhìn nó mình ghê lắm, nhưng mà con mình nó thích lắm, nó kêu đâu có ghê đâu, dễ thương mà. Nó làm trò đủ kiểu hết trơn á. Nó vỗ vỗ cái chân của cái bà dẫn á. Đây là chiếc xe của bà già Noel. 5 giờ thì bà già bà đi chào một vòng mọi người. We wish you a merry
Christmas and a happy new year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your king. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. For we all like figgy pudding. For we all like figgy pudding. Công viên ở Mỹ thì bình thường họ là cái công viên, nhưng mà hết tới cái mùa lễ hội thì họ trang trí theo cái mùa rất là đẹp. Mình chụp cũng được vài tấm hình. Năm nay mình không có đi coi đèn ở đâu hết, mình chỉ đi xung quanh nhà mình thôi. Bây giờ mời mọi người đi coi đèn xung quanh nhà mình nha. To you and your kid, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding and bring it out here. The tidings we bring to you and your kid. Thông này tối nó thổi bằng cái điện á, có cái máy nó bơm cái hơi lên, trong này nó sập xuống sau anh. Ban đêm nhìn nó đẹp, ông Santa Claus này ban đêm nó cũng bơm lên, trong này nó sập xuống này.